Hoa đẹp quá, một ly. Cho ly này. Cái này đi nhá. Hoa đẹp nhất đi nhá. Cái này. Nè, vào cho ly này. Được không? Được không? Cho đi ra con cá đi. Đi. Con cá đi. One fresh morning, as the first rays of sunlight filtered through the leaves, Dad and Lily were by the small fish pond. The pond's surface sparkled like a mirror, reflecting the clear blue sky. But today, it seemed the fish pond needed a good bath. Dad gently explained to Lily that to keep their fish friends healthy, the pond water always had to be clean. Bây giờ mình lấy xô nhé, mình lấy xô mình thay nước cho cá nhé. Nè, cá này. Thấy không? Cá bị cái gì này? Chết rồi, nó bị cái gì này? Rồi, thấy không? Nè. Bây giờ lấy xô được cá nhá. Đi nhá. Đi đi. Ngồi đi nhá, cá đi lấy xô. Ngồi đó đi. Và lấy nước vào đây đi nhá. The father and daughter began the cleaning work together. Dad carefully used a net to scoop out dry leaves or small branches that had fallen into the pond. Đi đi. Đi đi. Nè, con Tàu lại con lấy cho ba cái vợt nhá, vợt cá nhá. Trên kia đi. Cá đi con. Đây bạn nào, rồi cảm ơn Ly nhá. Xong rồi nó chờ tí nhá. Để bắt nha. Đó, thấy chưa nè. Đấy. Đấy là mình thay nước cho cái này lên nhá. Đây đi này. Nè. Thấy không? Đi này, đi đây, đi đi đi. Đây, đây này. Thấy không? Này. Ta thử xem. Để bắt vào đây nha. Lily more meticulously used her small hands after washing them, of course, to pick up tiny bits of moss or debris floating around. Dad smiled and patted his daughter's head, praising Lily for being so nimble. Chí thế này đi nhỉ? À, nè. Vào đi. Đi đây nè. Bây giờ mình mang cái này lên nhá. Đây đi. Này này này. Rồi, bây giờ bắt xả nước vào đây nhá. Đi đi, đi ra xả vòi nước đi con. The next task was refilling the pond. Dad turned on the pump, and a stream of clear, cool water gushed forth, filling the fish pond. Lily stood nearby, her tiny hands trying to touch the flowing water, feeling its coolness and freshness. Dad also meticulously planted fresh green aquatic plants in the pond, transforming it into a truly ideal home for their underwater friends.
When the pond was somewhat empty, Dad carefully carried a small bucket, inside which were sparkling little fish with silvery scales. Today, we're adding new friends to the pond. Lily! Dad said, his voice tender. Lily babbled excitedly, her round eyes following each fish as Dad gently released them into the water. The new fish quickly joined the old school, swimming lively and creating shimmering streaks on the water's surface. Yeah. Vịt lặn kìa Ly à, thấy không? Thấy gì đâu? Con đi lấy cán đi nhé. Lấy cán với vịt nhá. Đi con. Cán nhá. Afterward, it was feeding time for the fish. Lily eagerly ran to get the food container. Đây Ly. Cảm ơn Ly nhá, đây ba. Là ăn nhá. Nè, đây cho cá ăn này. Nè, thấy không? Ngoài đâu bỏ xuống cơ. Ít rồi nha. Dad gently sprinkled the food into the pond, and immediately the fish rushed towards it, forming ripples on the water's surface. Lily clapped her hands with delight, her small lips curving into a smile. Leaving the fish pond, the father and daughter headed towards the ducklings' coop. The fluffy yellow ducklings were chirping loudly, demanding food. Dad brought a full bowl of feed. Lily, without waiting for Dad's prompt, quickly sprinkled the food on the ground. The ducklings eagerly pecked at it, creating a lively and adorable scene. Lily delightedly bent down, gently stroking a duckling that was engrossed in eating. Her love for animals was truly pure and natural. Bebby the goat and gardening work, Dad. And Lily's garden wasn't just home to fish and ducks. It also had Bebby the goat, with his fluffy white coat and small charming horns. Bebby was Lily's close friend, always trotting after her. One morning, Dad decided to rearrange some flower beds. He gently dug up the blooming flower clumps from their old spots. Đi đâu đấy Ly? Trồng hoa này, thấy không? Trồng hoa Ly này. Nhà này hoa rất đẹp nhá Ly nhá. Gì đấy? Cái này cẩn thận. Cái hoa này Ly này. Được không? Trồng này được không Ly? Trồng này được không? Được không? Được không? Cái hoa này, đi thêm hoa ba đi. Ra kia đây thêm hoa ba nhé. Đây kìa. Đây nhá. Lily immediately ran over her tiny hands, carefully cradling the flowers.
She diligently carried them to Dad so he could plant them in a new bed. Nhiều thế. Bebby also curiously approached, occasionally nudging the flowers, with his nose making Lily giggle. Đi qua đây ngồi đi, qua đây mình làm nhé. Nè, đây trồng hoa này ha. Đây vào lấy hoa đây nhé. Bỏ đây này. Đó, đúng rồi, cảm ơn Ly nhá. Lấy hoa cho ba đi. Đi lấy hoa đi. Đây, đây này. Vào đây, vào đây, vào đây. Đúng rồi, giỏi, cảm ơn Ly nhá. Đó, lấy nữa đi, lấy hoa đi. Vào đây này. Đó, Ly giỏi quá, giúp ba giỏi ha. Rồi, lấy thêm đi con, lấy thêm hoa đi. Lấy hoa bên đây này. Đó, lấy một cành hoa lớn nhá. Vào đây. Đúng rồi, cảm ơn Ly nhá. Rồi, lấy nữa đi, lấy hoa đi. Lấy ngoài kìa. Vào đây con, không vào đây. Đây này. Rồi. Lấy tiếp. Đi. Con đi lấy cho ba ít nước nhá. Đây kia lấy cái xô lấy cho ba ít nước đi con. Đúng rồi, đi ra bên kia kìa. After the flower clumps were settled in their new spots, Dad and Lily together watered them. Dad scooped water from a large jar and handed Lily a small dipper. Ui. Cảm ơn Ly nhé. Trời ơi. Rồi, lấy đi. Ui. Cảm ơn Ly nhé. Lấy đi con. Lily carefully watered each flower, ensuring they would continue to thrive. Bebe stood nearby patiently, waiting, sometimes munching on some young grass nearby. Ly nhé. Ui giời ơi, hết quả đáo rồi nè. Đúng không? Bắt đầu tưới xong rồi vào ban thay đổi cho Ly nhé. Rồi, xong rồi. Con hoa đẹp nhé. Thấy không? Cầm quả đi. Cầm quả vào đi. Đi con. Đi nè. Vào đây con hãy đưa cho Ly nhé. Vào đây hãy đưa cho Ly này. Đây đi ạ. Không. Vào đây xanh đi nhé. Nè. Vào đây xanh nhé. Thấy không? Xuống đừng trèo lên nhé. Để cho nó chín cho Ly nhé. Rồi đi qua đây hái quả này cho. Vào đây đi ạ. Bên này. Thấy không? Đó. Đó được đó. Lấy quả đó đi. Lấy quả đó đi. Đấy, nè. Cầm lấy, cầm lấy. Cầm lấy vào đấy này. Vào đây hả? To quá, không vừa. Này. Cầm thôi đi, cầm này đi. Cầm này đi. Đi nào đi. Đưa vào đi. Đi nha. Rồi các bạn, con ngồi đây chờ tí nhé. Chờ ba tí nha. Nó lại cái gọi đi, chờ ba tí.
đấy. At the end of a hard day's work, Lily rested beside Dad. Dad offered her a plate of fresh, plump red apples. Lily delightedly took one biting into a crisp, juicy piece. The sweet taste of the apple spread in her mouth, soothing the midday heat. It was the result of all their care and cultivation. Dawn always brings a wondrous freshness to the garden. As the night's dew still clung to the grass, Lily woke up eager to start a new day. She remembered Bebe, her dear goat friend, waiting for her. Lily quickly ran out into the garden, personally cutting the tender green grass that Dad had prepared earlier. Lily approached the goat's pen, where Baby was waiting with gentle eyes. She carefully offered the fresh grass to Baby. The goat immediately lowered its head, beginning to munch contentedly. Ly đỏ nha. Ly nha. Cái quả này lên cho Ly nha. Đây coi. Đây. Cầm tay nhá. Được chưa? Đi đi con. Cầm tay đây nhé. Lily watched with delight, her eyes sparkling with joy. She meticulously selected the tenderest blades of grass, personally feeding them to Bebe. In that moment, a deep connection was formed. Not just care from Lily to her friend, but also sharing an unconditional friendship. Through this small act, Lily was practicing the lesson of kindness and empathy that Dad always taught her. She felt the joy of personally caring for another living creature, and her small heart seemed to open wider. Đi con. Con cầm vào cho dê nhé. Cầm thứ ba nhé. Đi con đi con. Ôi, nhanh thế. Này Ly này, nốt bó này nhá. Thứ ba nốt cái này nhá. Đi vào đi con. Đi đi con.
Lily walked gracefully along the small path, heading towards the wooden shed where her dear goat friend Bebe was waiting. She paused for a moment, watching Bebe contentedly munch on grass, then continued her journey into the house. In the cozy kitchen, Lily carefully placed her straw hat on the cabinet. Her keen eyes quickly scanned the kitchen before landing on the familiar wicker basket. Lily picked up the basket and approached the refrigerator. She opened the door thoughtfully, selecting fresh, ripe fruits. With remarkable dexterity, Lily climbed onto the kitchen counter. She grabbed the citrus reamer and began the work of making orange juice. Lily quickly ran into the kitchen, her nimble feet opening the refrigerator door to retrieve fresh fruits like mangoes and oranges, along with a pitcher of cool water. She had learned how to serve herself simple meals, demonstrating her independence and dexterity. Lily's small movements were so practiced and skillful. She carefully cut the oranges in half, then gently twisted the reamer, collecting the golden fragrant drops of juice. After juicing, Lily meticulously disposed of the orange peels in the trash can, then returned to the table to continue her task. She was like a real little chef, enjoying every moment of creating this refreshing drink. Finally, the fresh orange juice was ready. Lily poured the juice into a small bottle, carefully putting the lid on. She picked up her familiar small blue bag, put on her straw hat, and carried the juice out to the garden where Dad was still busy working.
Hả? À, cái gì đây cho ba hả? Có làm gì đây? Nước cho ba hả? Hả? Ly mang này cho ba hả? À, này sao đây? Mở ra uống à? Uống được không? Uống được không? Ừ? Thôi để ba mở đi nhá. Uống được không anh Lý? Ừ? Uống được không mày? Được hả? Nước gì lại Lý? Hả? Cái gì? Ừ. Cũng được nhỉ? Cũng được đấy. Cũng được đấy. The father and daughter shared the sweet orange juice. The fresh taste of the orange seemed to wash away all their fatigue. À, nước ngon mà nhỉ? Đấy thấy không? Ngon quá nhỉ? Đi giỏi lắm. Trời ơi, bẩn hết rồi kìa. Ủa, cho ba giấy hả? Cho ba giấy nữa hả? Ta cảm ơn Ly nhé. À, để bà lau cho Ly một cái nữa nha. Đây. Bỏ hết áo này ha. Cảm ơn Ly nhé. Còn một tờ này mình cất đi nhé. Lúc nào dơ lấy ra lau ha. Đây, bà cất cho Ly nhé. Đây. Rồi, cảm ơn con nhé. Cái này bà uống từng cái nữa ha. Ha. Bà uống từng nữa nhé. Bà lau cho Ly này. Rồi, cảm ơn Ly nhé. Rồi, cô đi con, đi. Cô nhà đi. Dad also shared some tender grass with Bebe, and Lily delighted in watching her goat friend munch on it. As the sun began to set, Dad and Lily walked back into the house together. Lily. À, con ăn thức ăn cho ba đây phải không? Trời ơi. Dad carefully took off Lily's hat and removed her bag. Được lắm. Đây cho Ly nhé. Then he opened the refrigerator and took out a small bottle of yogurt. Lily happily drank the yogurt, bringing a joyful end to a long and active day. Cảm ơn hả? Tắt nước ướt bản áo nha. Uống cho ngon quá ha. Hãy uống tốt nha. Cẩn thận con, để bà lấy giấy này. Đúng rồi đấy. Hết luôn, hết luôn. Chà. Hết chưa, hết chưa? First, Lily ran to the edge of the pond, where the clear, sparkling water seemed to beckon. She gazed in wonder at her reflection on the surface, scratching her head as if contemplating something profound, then quickly moved on, searching for other interesting things. For Lily, the garden was a giant book, every corner holding a surprise. After scampering around for a while, Lily's sharp eyes suddenly spotted a vibrant green squash patch. Her eyes lit up as she saw a round, inviting orange pumpkin nestled beneath the large leaves. This was it. A new toy, or perhaps an exciting challenge awaited. Lily carefully lifted the pumpkin, clutching it like a newly found treasure. She clutched the heavy pumpkin, waddling over to a small hole in the ground. She tried to stuff the pumpkin into the hole again and again, pushing, pulling, and twisting it every which way, but the pumpkin was simply too large for the tiny hole. After many unsuccessful attempts with the almost boundless persistence of a little monkey, Lily finally gave up a touch of disappointment in her playful spirit.
Just then, Dad appeared his gentle demeanor and hands calloused from gardening. He was tenderly stroking Baby the goat with his fluffy white coat, sharing fresh green grass. Lily quickly ran to him, tugging at Dad's shirt, as if to tell him about her great failure with the pumpkin. Perhaps she wanted Dad's help, or simply sought comfort from the person she trusted most. Dad smiled warmly, understanding his little daughter's intentions. He gently took Lily's tiny hand, leading her back to where the pumpkin lay, discarded next to the unfitting hole. Đi đâu đây? Đi chậm thôi, chả bố đi với à? Con không lên được cái này hả? Con hai bí lên không được hả? Hóa ra là đi làm lấy bí đây đúng không? Là ba giúp đúng không? Hả? Con lấy lên được à? Con thử lấy cho nào. Đúng rồi, con lấy được này. Bà đây giúp đúng không? Mình giỏi quá. Biết kêu người giúp nhá. Lúc nào mà khó khăn quá thì kêu giúp đi chưa? Nhá. Giỏi lắm. Nè, con cầm lên này, bê lên này này. Dad bent down and easily lifted the pumpkin from the hole, handing it to Lily. Lily joyfully embraced the pumpkin, feeling the warmth and strength from Dad's hand, timely and loving assistance. Lily thích món gì nào? Ra đây, Lily ra đây. Đây nè, Lily đứng nào. Lily thích món gì nào? Ra đây nào. Món gì Lily nhá. Nhá. Được không? Đi nào. Đi này. Đây. Đi. Nè, có thấy không? Áo bẩn này, thấy không? Hôm nay đi áo bẩn quá ha. Nè. Bây giờ mình làm đi nhá. Rồi, phải vào sạch tí quá ha. Con bỏ nhé. Trời ơi, cái tay con kìa. Đấy, cái tay đấy, ai mà dám cắt. Ngồi ghế đi con. Đúng rồi. Dad entered the kitchen, carrying a large golden pumpkin. He gently peeled it, cut it into bite-sized pieces, and placed them in a steamer. While the steam cooked the pumpkin, Lily and Dad together peeled and segmented the mangoes and oranges. The kitchen was filled with the sweet, gentle aroma of fresh fruits and vegetables, creating a cozy, peaceful atmosphere. Để đi rửa vào cái nhựa nhé, để rửa vào cái nhựa nhé. Con ngồi lên đi chờ đi, ngồi đây chờ đi nhé. Ngồi chờ xíu nhé. Đây con. Mới đặt luôn kìa. Wow. Ui. Không ngạt luôn. Wow. Nè. Nè đi nè. Không ngạt luôn. Con bỏ rổ đi. Ăn đi con, đừng có giấu nhá. Cứ ăn đi đã vào tiếp. Nè, đã không? Thấy không? Đây này, hấp lên thì ngon nữa cho đi nhá, hơi bị ngọt luôn đấy. Rồi. Đây. Rồi đi nè, ở đây nhá. Đây. Cầm lên cho bạn. Thu nào, vào đây. Đó, vào đây ha. Đó. Còn miếng to quá nhỉ. Ở đây nha. Nè, nè. Đây đi nè. Đó. Bây giờ mang cái kia dây ăn đi. Ha. Đi, mang cái dây nhé. Đây. Dad also didn't forget to bring a portion to Bebe, the friend who had shared their morning.
This wasn't just a meal, it was a small celebration of sharing and gratitude. Để ba cho ly sữa nhé. Chưa? Ôi dồi, ngon thế. Ngon nhỉ. Đi nào ha. Rồi, ok rồi. Đi vào đây nhá. Ha, vào đây nhá. Nè. Nóng đấy con, nóng đấy. Ngồi ghế đi con. When the pumpkin was tender, Dad scooped a portion onto a plate, carefully cooled it, and offered it to Lily. Lily excitedly accepted, her eyes lighting up with joy. Thơm nhỉ? Thơm ha. Đúng rồi, Liên giỏi lắm. Chứ đừng vậy, cái đập vô là mỏng tay đấy nha. Được rồi. Bây giờ ta sẽ chỉnh cái này nhé. Đây, đổ đây nhé. Nhìn nè, đó, thấy chưa? Múc nè, đổ vào đây nè, đó, cho bà xay đây, bà cho sữa vào nữa nha. The remaining pumpkin was skillfully transformed into a smoothie by Dad. He added pumpkin mango and orange to the blender along with a little cool water. Cắt sữa này, đó, đổ vào đây. Rồi, ok rồi. Linh Linh, lấy cho bà cái nắp. Lấy cái nắp. Đúng rồi, vào đây này. Đắp lên đây con. Ok. Nào, lên điện nào. The whirring sound of the blender was like a melody of happiness. Đây, bà lấy ly nào. In just a few moments, a golden smooth, fragrant smoothie was ready. Dad divided it evenly into 2 small cups. Wow! Trời ơi, tuyệt vời đi ơi. Rồi, bây giờ là đủ rồi nhé. Đi vào. Ngồi đấy. Để chờ chứ. Biết chờ đợi chưa? Không được. Ngoan nào. Ngoan được chưa? Chỉnh lại tí nhá. Đây. Mở đi. Chà, quá ngon đi ha. Để con thêm nha. Rồi. Đó. Giỏi lắm. Tiếp nha. Đó, thêm tí nữa nha. Rồi, đặt ly đó nha.